giời. Wow. Ui giời ôi, nó đau lòng. Ui. Cả máu bụng ngoài đeo bám máu bụng đúng không? Lên được thôi. Thôi đừng có giật như thế đang lùi. Ui giời. Ê, đúng rồi, quên mất nhỉ. Ui! Ủa? Đấy, chuyển những thước phim ngay cũng là đáng giá rồi này. À, hay là lấy cái tấm ấy. Nó thấy rồi. Wow.